Hello, xin chào và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Way to Weird Movie. Bộ phim chúng mình sẽ thảo luận ngày hôm nay là một bộ phim nhạc kịch gồm một chàng trai và một cô gái yêu nhau đối mặt với thách thức của cuộc sống. Các bạn nghĩ là La La Land ư? Không phải, đó là High School Musical. Nhạc kịch trung học là một chuỗi phim đã in sâu vào tuổi thơ của rất nhiều khán giả Việt Nam, đặc biệt là các bạn Gen Z yêu thích Disney Channel. Ngày ấy người xem còn nhỏ nên chỉ nhớ những bài hát vui tai, còn bây giờ chúng ta có thể nhìn lại và trân trọng các bộ phim như những người trưởng thành. Trong video ngày hôm nay, Way to Weird Movie chúng mình sẽ đào sâu vào những lý do tại sao trilogy phim High School Musical lại trở nên xuất sắc như vậy. Các bạn đã sẵn sàng ca hát chưa? Let's go! Vì phim đã chiếu lâu rồi và ký ức tuổi thơ cũng ngủ yên, hãy để chúng mình đánh thức kỷ niệm bằng một màn tóm tắt sơ lược. Nhân vật chính của trilogy phim là Troy Bolton, học sinh trường trung học East High và là đội trưởng đội bóng rổ Wildcats. Mặc dù chơi bóng rổ rất giỏi, nhưng Troy lại có một tình yêu mãnh liệt với ca hát, điều này thường khiến cho cậu bất đồng quan điểm với bố mình. Bạn gái của Troy là Gabriella Montez, một cô gái học giỏi, hát hay và cá tính cực kỳ mạnh mẽ. Tình yêu của Troy và Gabriella gặp rất nhiều trắc trở. Đội bóng rổ của Troy cũng như đội khoa học của Gabriella cố gắng ngăn cản họ đến với nhau. Trong suốt 3 bộ phim, Troy đã nhiều lần thăng trầm, trải nghiệm rất nhiều cung bậc cảm xúc, từ vui vẻ tột cùng đến tổn thương sâu sắc. Troy và Gabriella đã từng có giai đoạn chia tay, cậu bị tẩy chay bởi toàn bộ đội Wildcats và cũng đã từng đấu tranh nội tâm mãnh liệt về tương lai của mình. Nhưng đến năm cuối cấp, mọi chuyện đã ổn thỏa, Troy và Gabriella vẫn ở bên nhau. Họ và nhóm bạn cùng nhau bước chân vào một cuộc đời mới là đại học. Quả là những khoảnh khắc đầy hoài niệm phải không nào? Bây giờ hãy đồng hành cùng chúng mình để tìm hiểu lý do High School Musical xuất sắc và tại sao nó có thể chiếm được vị trí đặc biệt trong tim người hâm mộ suốt ngần ấy năm nhé. Hiển nhiên rồi, phim Disney có thể có nhiều khiếm khuyết nhưng chất lượng của diễn viên thì không thể nào chê được. Tham gia High School Musical là một dàn nam thanh nữ tú, nếu như phóng đại một chút thì có thể nói là họ đẹp không góc chết. Nhân vật chính Troy Bolton của chúng ta được thủ vai bởi nam thần Zac Efron. Nhờ High School Musical mà Zac đã nổi tiếng và sau đó anh đóng trong Baywatch cũng như bộ phim The Greatest Showman, trở thành hiện tượng năm 2017. Sát cánh bên Zac là Vanessa Hudgens, nữ diễn viên xinh đẹp đã vào vai Gabriella và sau này đóng trong phim Sucker Punch của đạo diễn Zack Snyder. Các nhân vật phụ cũng được đảm nhiệm bởi các diễn viên tài giỏi không kém. Các bạn có nhớ hot girl của trường East High, Sharpay Evans không? Đó chính là nữ diễn viên Ashley Tisdale, từng xuất hiện trong Cuộc sống thượng hạng của Zack và Cody và lồng tiếng cho cô chị gái Candace trong Phineas and Ferb. Em sinh đôi của Sharpay là Ryan Evans, được thủ vai bởi anh chàng Lucas Grabeel. Sau này anh cũng đóng trong Little Woman. Cậu bạn thân của Troy là Chad Danforth, được đóng bởi nam diễn viên Corbin Bleu. Anh có cho mình một phim riêng trên Disney mang tên Jump In và đã tham gia chương trình Dancing with the Stars. Như vậy để chứng minh rằng High School Musical toàn các gà nòi của Disney, đảm bảo cả phần nhan sắc lẫn diễn xuất, và sau khi rời khỏi nhà chuột, họ cũng có sự nghiệp tương đối vững chắc. Cũng không thể không kể đến công sức của ekip làm phim, những người đã lao tâm khổ tứ sau cánh gà để đem đến cho chúng ta một màn trình diễn tuyệt nhất. Đầu tiên là đạo diễn High School Musical, ông Kenny Ortega. Nếu các bạn còn nhớ thì ông đã có một vai cameo rất ngắn trong Phineas and Ferb. Phineas giới thiệu ông là biên đạo múa nổi tiếng thế giới. Kenny Ortega là một biên đạo cực kỳ tài năng, từng làm việc với các ngôi sao lớn như Miley Cyrus và huyền thoại Michael Jackson. Ông có trong mình một chiếc sao Hollywood, nhận được nhiều giải Emmy cũng như giải DGA, Hiệp hội Đạo diễn Hoa Kỳ. Trong Disney nói riêng, Kenny đứng đằng sau hầu hết các điệu nhảy sôi động trong High School Musical cũng như chuỗi phim thế giới cổ tích Descendants. Và chúng mình chắc chắn bạn đang mong đợi phần này nhất phải không? Những bài hát của High School Musical không chỉ là một hiện tượng nữa, nó đã trở thành một hệ tư tưởng thấm sâu vào tuổi thơ của nhiều thế hệ khán giả Disney Channel. Ngay cả bây giờ các bạn khán giả Gen Z ở Việt Nam dù không nhớ hết lời, nhưng chỉ cần nghe thấy giai điệu một vài giây thôi, chúng mình tin họ sẽ nhớ ra ngay đó là nhạc High School Musical. Các bài hát xuất sắc như vậy vì chúng đều mang dấu ấn rất riêng và phản ánh rất nhiều cung bậc cảm xúc của nhân vật. Bất kể là cảm xúc vui hay buồn, phim đều có ít nhất 1 hay 2 bài để đại diện. Trong các cuộc thi đấu bóng rổ của Troy, có bài Get Your Head in the Game và bài Now or Never hừng hực khí thế để Troy động viên cả đội của mình giành chiến thắng. Về phương diện tình cảm lãng mạn, ca khúc You Are the Music in Me có lẽ là biểu tượng nhất. Để thể hiện sự đấu tranh nội tâm của nhân vật chính Troy, Zac Efron đã làm 2 bài đơn ca Bet on It và Scream.
Khi Troy và Gabriella chia tay nhau, đó là bài hát Gotta Go My Own Way đầy nuối tiếc. Về tình anh em, Troy và Chad đã song ca với nhau trong bài The Boys Are Back đầy nhiệt huyết. Và về tình cảm bạn bè nói chung, ca khúc We're All In This Together đến nay vẫn còn được phát lên ở trường cấp 3 Mỹ mỗi mùa tốt nghiệp. High School Musical đã để lại dấu ấn trong chúng ta bằng những giai điệu như vậy đấy. Giống như tất cả các tác phẩm trong kho tàng phim của Disney, High School Musical đem lại năng lượng rất tích cực. Nó thể hiện ở những pha tấu hài dễ thương, đúng chất phim học đường, chẳng cần phải tốn não để hiểu và thường gây bật cười ra tiếng. Một yếu tố khác gây hài là các bài nhảy. Hồi nhỏ ta xem chẳng có vấn đề gì, thậm chí còn thấy ngầu là khác, nhưng lớn lên sẽ cảm thấy một số động tác bị cường điệu hóa và có phần hơi lố. Và nếu các bạn xem những video chế như thế này, sẽ không thể nhìn cảnh phim một cách bình thường được nữa. High School Musical không xấu hổ gì với sự ngô nghê của nó và chúng ta đều yêu thích điều đó. Một lý do quan trọng nữa chính là bầu không khí học đường. Nó đã khiến Harry Potter trở nên xuất sắc và High School Musical cũng như vậy. Điểm chung của phim học đường là đều có yếu tố hoài niệm cũng như sự dễ đồng cảm cao, có thể phù hợp với mọi lứa tuổi khán giả. Bạn trẻ xem sẽ thấy rất giống mình, người lớn xem sẽ thấy rất nhớ. Độ tuổi cấp 3 được người Mỹ làm thành phim nhiều nhất bởi vì đó là giai đoạn đặc biệt trong cuộc đời của mỗi con người. Lúc đó ta không còn bé nữa mà cũng chưa lớn hẳn, có rất nhiều nhiệt huyết và tình cảm nhưng thường thể hiện nó sai cách. High School Musical xuất sắc vì đã khai thác triệt để khía cạnh cuộc sống học đường đó, giúp người xem nhìn lại để thấy mình đã trưởng thành như thế nào. Đằng sau tất cả những bài hát và điệu nhảy hào nhoáng, High School Musical cũng để lại cho chúng ta những bài học sâu sắc về phát triển bản thân trong những năm tháng học trò. Hồi nhỏ ta sẽ không nhận ra khi xem đâu, nhưng khi lớn lên nhìn lại sẽ giật mình thấy bản thân trong đó. Và những bài học này càng thấm thía hơn bao giờ hết. Bài học trong phần phim đầu tiên là vượt ra khỏi vùng an toàn của bản thân và chào đón những thay đổi. Nếu các bạn còn nhớ, ở nửa đầu bộ phim, trường trung học East High chia ra thành những hội nhóm cực kỳ rõ nét. Đội bóng rổ có, đội khoa học cũng có, và tuy không phải ghét nhau, nhưng họ có những thành kiến rất sâu sắc về nhau. Và rất kiêng kỵ để cho thành viên nhóm mình tham gia nhóm khác. Khi thấy Troy đam mê ca hát mà sao nhãng tập bóng rổ, hội bóng rổ và hội khoa học đã câu kết với nhau để chia rẽ Troy và Gabriella. Họ cố tình khích đểu để cho cậu nói nặng lời về Gabriella, rồi bí mật quay phim lại để gửi cho cô. Thế là tự dưng Gabriella bị tổn thương vì một lý do rất ngớ ngẩn, chỉ vì thành kiến của những hội nhóm kia. Đó cũng là vấn đề của học sinh cấp 3 nói chung. Họ chọn lấy một lĩnh vực bất kỳ để cho nó định nghĩa toàn bộ con người mình và từ chối thử những điều mới. High School Musical khuyên bảo rằng đừng nên làm thế, hãy chấp nhận những thay đổi khi nó vẫy gọi. Trong phần phim thứ hai, bài học được đem đến cho chúng ta nhiều nhất qua nhân vật Troy Bolton. Bài học chính là đừng theo đuổi những giá trị phù phiếm mà quên đi những người thực sự quan trọng ở bên mình. Vì trong phần phim này, Troy được Sharpay Evans thuê làm một số công việc ở khu nghỉ dưỡng của gia đình cô, cũng như rủ Troy hát trong cuộc thi tài năng. Vì Troy đã tin theo những lời thao túng tâm lý của Sharpay, nên đâm ra bị ảo phêm và xa cách bạn bè. Gabriella cũng vì thấy Troy đi với Sharpay mà trở nên ghen tị. Troy bị đội Wildcats tẩy chay và bị Gabriella chia tay. Cuối cùng, khi đã nhận ra những sai lầm của mình, Troy từ chối thẳng thừng hát với Sharpay và hòa giải với các bạn bè. Qua trải nghiệm của Troy, chúng ta hiểu rằng danh vọng có thể thay đổi một con người rất dễ dàng, đặc biệt là với tuổi trẻ. Nếu chúng ta theo đuổi những giá trị mới, nhưng để giành được nó lại phải bỏ gia đình và bạn bè phía sau, thì đó là thứ giá trị vô nghĩa. Cuối cùng, phần phim thứ 3, Senior Year, gửi gắm bài học rằng hãy theo đuổi tiếng gọi của đam mê và trân trọng thời gian có hạn bên những người thân thuộc. Trong phần này, Troy và bố cãi nhau rất nhiều về trường đại học mà Troy sẽ theo đuổi. Cảm thấy rối bời, Troy đã đến trường East High để nhìn lại những thành công trong quá khứ và đấu tranh với những kỳ vọng của hiện tại. Cậu đã đơn ca bài hát Scream chứa đầy nội lực mà chúng mình tin rằng đã chạm đến trái tim của rất nhiều người trẻ. Bạn nghĩ xem, có ai mà không từng bất đồng quan điểm với bố mẹ về đại học và tương lai? Đến cuối cùng, Troy đã từ chối học trường cũ của bố và theo học trường cùng bang với Gabriella để vừa được gần bạn gái vừa tiếp tục sự nghiệp bóng rổ. Đó cũng là cái kết có hậu mà bộ phim muốn truyền cảm hứng đến cho các khán giả trẻ. Hy vọng một ngày tất cả dự định của bọn họ sẽ đều thành hiện thực. Và đó là toàn bộ những phân tích của chúng mình về High School Musical, một series không tuổi của Disney Channel đã làm nên ký ức của chúng ta. Còn bạn thì sao? Kỷ niệm đáng nhớ nhất của các bạn với series nhạc kịch này là gì? Hãy cho chúng mình biết ở bên dưới phần comment kèm theo một like và một subscribe nhé. Hy vọng bạn sẽ có những ngày đầu năm mới tốt lành.
Xin chào và hẹn gặp lại. Way to Word out.